Hi, xin chào các bạn, mình là Yến Linh và cảm ơn các bạn đã ghé qua kênh YouTube của mình. Hôm nay mình sẽ kể cho các bạn nghe về chuyến đi du lịch 4 ngày 3 đêm của mình ở Mallorca, hòn đảo thiên đường của Tây Ban Nha. Mình đi Mallorca vào tháng 9 năm ngoái, cũng gần 1 năm trước rồi. Lúc đấy mình chỉ quay lại những đoạn video ngắn để lưu lại làm kỷ niệm thôi. Nhưng hôm nay, qua những đoạn video ngắn đấy thì hãy cùng mình một lần nữa đi tham quan hòn đảo xinh đẹp này nhé. Và trước đó thì hãy ủng hộ chặng đường làm YouTube của mình bằng một like, một subscribe. Mình sẽ trở lại vào thứ 6 hàng tuần và đưa các bạn đi nhiều nơi hơn nha. Bây giờ chúng mình cùng đi nhé. Mình có chuyến bay từ Zurich đến Mallorca vào 6 giờ 30 phút sáng nên 4 giờ mình đã đặt Uber để đến sân bay rồi. Trước mỗi chuyến đi thì mình sẽ luôn xác định trước mục tiêu của chuyến đi này là gì: du lịch, khám phá, tham quan hay nghỉ dưỡng. Vì với những mục đích khác nhau thì sẽ có những cách đi chơi khác nhau. Trước giờ thì mình hay đi du lịch khám phá, vác ba lô lên, đi đây đi đó. Nhưng chuyến đi Mallorca lần này chắc là chuyến đi đầu tiên mà mình xác định đi đúng với tinh thần nghỉ dưỡng sau một thời gian dài dịch bệnh chỉ tập trung học và làm việc. Còn bây giờ thì bay đến Tây Ban Nha cùng với mình nhé. Mình bay sáng sớm nên ngắm được bình minh trên mây siêu đẹp luôn nè. Mình có đặt trước xe buýt từ lúc ở nhà rồi nên xuống đến sân bay tụi mình có xe đưa thẳng về cửa khách sạn luôn, siêu rẻ, chỉ có 30 euro cho 2 người 2 chiều thôi. Thời tiết hôm nay thì báo mưa nên trời trông âm u quá các bạn ạ. Nhưng mà mọi người có để ý không là đường xá ở đây giống hệt đường xá Việt Nam mình luôn á. Và chúng ta cũng đã về đến khách sạn rồi. Lần này thì tụi mình xác định đi du lịch với tinh thần là nghỉ dưỡng nên đã book khách sạn 4 sao sát biển có view siêu đẹp chỉ với giá 270 euro 4 ngày 3 đêm cho 2 người phòng standard. Khách sạn này có cách bày trí và thiết kế đúng kiểu mình thích luôn, nhẹ nhàng, đơn giản, tinh tế và sạch sẽ. Nhân viên thì siêu nhiệt tình. Ở đây còn có mấy cái võng này, trông rất là thích và cũng có rất là nhiều chỗ nghỉ ngơi cho khách nữa. Và bây giờ thì mời các bạn ngắm một chút view biển nhìn từ khách sạn nha. Đến tầm 1 giờ chiều thì tụi mình được check in lấy phòng này. Các bạn nhân viên thì đang giúp tụi mình đeo cái dây này vào tay, coi như là cái thẻ ra vào nhà hàng á. Vì trong booking là có luôn ăn sáng rồi. Bây giờ thì đi làm một vòng room tour với mình nhá. Khách sạn lần này mình book thì cách trung tâm 20 phút đi ô tô. Khu này là Magaluf, có rất nhiều khách sạn đẹp ở đây, bãi tắm cũng sạch sẽ nữa, mà không quá đông đúc và ồn ào như ở trong trung tâm Mallorca, rất thích hợp với nhu cầu và mục đích của chuyến đi lần này của mình. Phòng của tụi mình thì rất là đầy đủ, tiện nghi, sạch sẽ, tụi mình ưng quá trời luôn á. Mà ưng nhất là cái view này nè các bạn. Sáng dậy mà ra ban công ngắm biển thì còn gì bằng đúng không? Mưa rồi các bạn, tụi mình tính ra ngoài đi dạo mà mưa to quá nên là nghỉ ngơi ở lại khách sạn luôn. Đến tối thì chỉ trang lại xíu, make up rồi lên đồ đi ăn này. Tụi mình có hỏi bên khách sạn về một số quán ăn địa phương ngon ở gần đó thì họ có chỉ cho mình quán này. Quán tên là El Mudo, một quán ăn chuyên phục vụ các đồ ăn Tây Ban Nha. Còn để review kỹ hơn xem ở Mallorca mình đã ăn những gì thì các bạn đợi đến video sau nha. Mình phải làm riêng một video như vậy về đồ ăn Tây Ban Nha ngon cực kỳ luôn. Về đến khách sạn thì ngạc nhiên quá trời này. Giờ ngồi nghĩ lại thì mình vẫn thấy buổi tối hôm đó tuyệt vời lắm. Có cocktail, có nhạc live. Chưa bao giờ chuyến đi chơi của mình lại có nhiều điều bất ngờ hay ho như thế. Bây giờ thì cùng mình nghe nhạc nha.
Chào buổi sáng các bạn, đây là ngày thứ hai mình ở Mallorca. Sáng nay thì tụi mình ăn sáng trong khách sạn. Bây giờ thì lướt qua một vòng quầy buffet cho các bạn xem nha. Khi nãy các bạn nhìn thấy là quầy bánh mì, còn qua bên này là đủ các loại bánh ngọt luôn này. Đối diện là rất nhiều mứt hoa quả để ăn kèm với bánh mì. Còn đây chính là các loại thịt nguội, xúc xích, phô mai và cả pate nữa. Chuyển qua quầy đồ nóng thì chúng ta có xúc xích xào hành, thịt xông khói, cà chua pi này. Và đây chính là món yêu thích của mình, trứng ốp la. Nghe có vẻ buồn cười nhưng đi tìm quầy buffet lúc nào mình cũng sẽ tìm món này. Và bên này là pancake, ăn đến đâu thì người ta làm đến đó nên lúc nào cũng rất là nóng hổi luôn. Lướt qua khu khác thì tụi mình có đủ các loại sữa chua, hoa quả khô, mứt hoa quả và có cả hoa quả tươi để ăn tráng miệng nữa. Mà sang bên này một xíu, lại một lần nữa chúng ta nhìn thấy rất là nhiều loại thịt nguội luôn á. Đây là phô mai nè, một số loại rau củ ăn kèm, và again lại là thịt nguội. Và đây chính là nút hoa quả. Bây giờ thì lấy nước ép dưa hấu của mình và chúng ta đi ăn sáng nha. Cái điểm trụ view của khách sạn này là nhà hàng ngoài trời hướng biển. Được ăn ngon và hít thở không khí trong lành của biển cả vào buổi sáng thì còn gì bằng đúng không các bạn? Mà các bạn, lúc mình lấy đồ ăn quay lại thì con chim này đã ăn mất 2 miếng pate của mình, là mình phải lấy đĩa đồ ăn khác. Mọi người xung quanh kiểu ngồi cười trong bất lực luôn ấy. Chán mày lắm cơ chim ạ. Ăn sáng xong thì mình về phòng thay đồ và bắt taxi để ra trung tâm Palma của Mallorca. Phương tiện công cộng ở đây thì có xe buýt. Tuy nhiên, để bắt được chuyến xe thì thường mình phải đợi khá lâu. Xe taxi ở đây thì giá cũng khá rẻ, nên để nhanh nhất và tiện nhất thì tụi mình đã quyết định là đi taxi. Chỉ mất tầm 20 phút thôi là ra đến trung tâm rồi. Và điều làm mình ấn tượng nhất ở đây chính là du thuyền tư nhân nhiều lắm luôn. Người dân giàu ở châu Âu á, thì họ hay mua du thuyền đặt ở đây và thi thoảng sẽ qua đây để nghỉ ngơi và vui chơi. Vào đến trung tâm mới thấy tuy chỉ là một hòn đảo của Tây Ban Nha thôi, nhưng Mallorca rộng một cách khủng khiếp các bạn ạ. Mình tưởng tượng mình đang ở trong một thành phố nào đó chứ không phải ở trên đảo nữa rồi. Hôm nay mình đi chơi thì thời tiết siêu đẹp luôn, may mà không mưa như hôm qua. Người ta ví Mallorca như một thiên đường nghỉ dưỡng, không chỉ bởi biển xanh, cát trắng và thiên nhiên siêu đẹp mà còn bởi kiến trúc cổ đại độc đáo. Đặt chân xuống trung tâm Mallorca là chúng ta có thể thấy ngay pháo đài và nhà thờ chính, được coi là những địa danh du lịch nổi tiếng nhất của hòn đảo này. Hiện ở đây thì vẫn còn lưu lại rất nhiều những dấu tích của La Mã cổ đại. Như các bạn đang thấy đấy, đây chính là nhà thờ chính của Mallorca. Các tài liệu sớm nhất liên quan đến nhà thờ thì đã có niên đại từ năm 1230 và đây được công nhận như một minh chứng cho sự đổi mới và nghệ thuật của nhiều thế hệ tài năng Mallorca. Và bây giờ thì cùng mình đi dạo một vòng quanh phố cổ của hòn đảo xinh đẹp này nhé. You were the top that eclipsed the room. I was the one who arrived too soon. But no one would ever bet against us if they saw us exchanging glances. I was too busy to fall in love. You were too busy to break my heart. Nobody else was there to stop us. Nobody else was there to warn us. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from fighting for something. Something to remind us that we're better than this poor love song. Too busy
busy watching the TV screen. Now we're just betting on broken dreams. Nobody's gonna come and save us. We cashed in too many empty favors, yeah. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from fighting for something. Something to remind us that we're better than this poor love song. Ngày thứ 3 ở Mallorca thì mình dành riêng cho việc chụp ảnh và tắm biển. Các bãi biển ở đây thì nằm rải rác, chia thành rất nhiều khu nhỏ. Dân ở khu nào thì ra khu đó tắm cho tiện thôi, nên không bị cảm giác quá ồn ào và đông đúc đâu. Mấy con chim ở bên này cũng ghê lắm, cũng chẳng sợ đến gần người đâu. Có ly bia và một ít snack ăn kèm nữa thì chill cực kỳ luôn đó các bạn. Đến tối thì tụi mình đi bộ từ Magaluf ra Palmanova chỉ mất tầm 20 phút thôi. Khu này thì ăn uống vui chơi đông hơn nhiều so với Magaluf khu mình ở. Cảm giác đi bộ buổi tối bên bãi biển cực kỳ thích luôn á. Mình đi vào đợt dịch nên Mallorca cũng không đông vui và náo nhiệt như mọi khi. Nhưng quán ăn ở đây hay có ca nhạc live phục vụ cho khách, có các hoạt động ca nhạc trên bãi biển nữa. Nên nếu đến Mallorca thì các bạn hãy thử trải nghiệm nhé. Và đây là ngày cuối cùng ở Mallorca của mình rồi. Khách sạn có làm buffet sáng nhỏ gọn để cho những khách có chuyến bay sớm như tụi mình. Lúc tụi mình xuống thì cũng là tầm 4:30-5 giờ sáng, cũng chỉ có 1-2 khách ở đó và 3-4 nhân viên phục vụ bếp thôi. Dù là buffet nhỏ, không đa dạng như bình thường, nhưng với mình thế này là đầy đủ lắm rồi. Cảm ơn Florida Magaluf đã dành cho mình những trải nghiệm cực kỳ tuyệt vời trên hòn đảo xinh đẹp này. Vẫn là hãng xe buýt hôm trước đưa tụi mình từ sân bay về khách sạn. Mình chỉ cần báo cho họ giờ bay của mình thôi, họ sẽ trực tiếp liên hệ với lễ tân của khách sạn, đặt lịch hẹn và đưa mình trở lại sân bay. Mình cứ căn đúng giờ ra ngoài cửa khách sạn là có xe đón rồi. Dịch vụ ở đây đúng là không có gì để chê luôn á. Sân bay hôm nay thì đông nghẹt người luôn các bạn ạ. Cho các bạn xem, cửa an ninh nào cũng xếp hàng dài dằng dặc luôn á. Tụi mình sau đó thì có mua một ít bánh ngọt và rượu địa phương về làm quà cho mọi người ở Thụy Sĩ. Bây giờ thì lên máy bay và về lại Thụy Sĩ nhé. Cảm ơn các bạn đã đi chơi cùng với mình ngày hôm nay. Quay lại vào thứ 6 tuần sau để cùng mình khám phá thêm về ẩm thực của Tây Ban Nha nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau. Bye bye!